Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Tết Trung Thu bánh quà đầy mâm, em bé nhà hay đứng quây quần, ngọt thơm như bánh dẻo, bánh nướng. Chỉ nghe vài câu hát của mấy đứa nhỏ là thấy Trung Thu sắp đến rồi. Đúng là Trung Thu thì không thể thiếu bánh dẻo, bánh nướng, phải không ạ? Hôm trước mình đã chia sẻ cùng các bạn cách làm bánh dẻo. Hôm nay mình cùng nhau làm bánh nướng nha. Đây là thành phẩm bánh Trung Thu của mình nè. Vỏ bánh lên màu vàng đẹp, hoa văn rất sắc nét. Vừa mở hộp ra đã nghe mùi bánh nướng bốc lên thơm quá các bạn ơi. Vỏ bánh mềm, vừa không quá dày không quá mỏng, nhân và vỏ phân tán đều. Thêm trứng muối nằm ở giữa nữa, nhìn có hấp dẫn không nè? Nếu thích video nhớ bấm like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem và đăng ký để theo dõi những video mới nhất nhé. Nào mình cùng vào bếp nha các bạn. Đầu tiên là mình làm phần vỏ bánh trước. Mình có ở đây 260g bột mì, trong đó có 1/2 là bột mì đa dụng, 1/2 còn lại là bột mì để làm bánh ngọt. Nếu không có bột bánh ngọt, các bạn sử dụng 100% bột mì đa dụng cũng được, nhưng công thức phân nửa này sẽ làm cho vỏ bánh mềm hơn. 160g nước đường bánh nướng. Nước đường này có thể tự nấu, nhưng nếu làm với số lượng ít, chúng ta mua sẽ tiện hơn, vì nước đường phải để lâu thì làm bánh mới ngon. 1/4 muỗng cà phê baking soda hay còn gọi là thuốc muối. Bây giờ mình rây bột cho mịn nè. Các bạn rây và dùng muỗng tán cho mịn hết chỗ bột đã chuẩn bị nhé. Sau khi đã rây xong, tạo chỗ trũng ở giữa, mình cho vào hỗn hợp 1/4 muỗng cà phê baking soda, rồi cho bơ đậu phộng vào. Kế đến là nước đường bánh nướng và dầu ăn vào. Dùng muỗng khuấy và trộn đều cho hỗn hợp hòa với bột đến khi thấy khối bột đặc lại. Dùng tay nhồi cho bột dẻo là được. Các bạn nhớ rửa tay kỹ trước khi nhồi bột nhé. Lưu ý không nhồi bột kỹ quá, bột sẽ bị chai và bánh khó định hình. Chỉ cần trộn đều khi các nguyên liệu thành một khối đồng nhất với nhau là được. Như vậy là được rồi nè. Bây giờ mình sẽ ủ bột trong 45 phút. Dùng ráp bọc lại để bột không bị khô. Trong khi chờ đợi bột nghỉ, mình sẽ tiến hành làm nhân bánh. Trong giới hạn video này, mình sẽ hướng dẫn làm nhân thập cẩm trứng muối nhé. Các bạn lấy lòng đỏ trứng, rửa nhẹ dưới vòi nước, cho sạch hết lòng trắng. Tiếp theo rửa lòng đỏ qua rượu mai quế lộ từ 30 đến 60 giây. Bước này sẽ giúp trứng thơm hơn, không còn mùi tanh. Kế tiếp đặt trứng vào khay nướng. Quét lên mặt trứng một ít dầu mè, cho lòng đỏ trứng bóng, đẹp và thơm hơn. Làm nóng lò ở nhiệt độ 160 đến 170 độ C trước 10 phút. Khi lò đã đủ nhiệt, cho trứng vào nướng trong 5 phút. Nhớ canh thời gian để trứng chín lòng đào. Khi cắt bánh ra, trứng có màu đỏ cam rất đẹp. Lưu ý không nên nướng trứng quá lâu, trứng sẽ bị khô, bở và vỡ vụn khi cắt bánh, sẽ kém thẩm mỹ. Nếu không nướng, các bạn có thể hấp trứng cũng được nha. Nguyên liệu dùng cho nhân thập cẩm rất đa dạng. Liều lượng mỗi loại mình có ghi rõ ở đây, các bạn có thể tham khảo nha. Tất cả các hạt để làm nhân đều phải rang chín, lạp xưởng cũng phải hấp chín. Những nguyên liệu nào to các bạn cắt nhỏ lại khoảng bằng hạt lựu là được. Lá chanh sắc nhuyễn, mứt gừng và mứt tắc cắt nhỏ. Gia vị và chất kích dính cho nhân gồm 20 đến 30ml rượu mai quế lộ, 20 đến 40g bột bánh dẻo và một ít nước đun sôi để nguội. Cho hết các loại hạt, lạp xưởng, mứt, mỡ đường vào tô, trộn đều. Cho lá chanh và một ít vỏ chanh bào nhuyễn. Cho bột bánh dẻo vào từ từ và trộn đều. Cho 2 muỗng canh rượu mai quế lộ vào, trộn đều. Cho 3 muỗng canh nước vào từ từ. Khi thấy hỗn hợp nhân có độ kích dính là được. Đối với nhân thập cẩm, các bạn có thể linh động. Nếu thích gà quay, xá xíu hoặc chà bông thì cho thêm vào. Bạn nào thích ăn ngọt hơn, có thể cho thêm nước đường bánh nướng. Nếu thích vị mặn, cho thêm một ít nước tương và dầu hào vào nhân. Nên nếm thử nhân cho hợp khẩu vị nhé. Lưu ý, sử dụng lượng bột bánh dẻo phải vừa đủ. Nếu quá nhiều sẽ làm nhân khô và cứng khi bánh nguội.
Trộn cho đến khi dùng tay bóp lại, thấy nhân dính thành khối là được. Như thế này là được rồi nè các bạn. Tiếp theo chúng ta vo viên nhân nhé. Tỷ lệ nhân gấp đôi phần vỏ bánh là đẹp. Với khuôn 200g, nhân sẽ là 135g, vỏ sẽ là 65g. Mình cân phần nhân luôn cả lòng đỏ trứng muối là 135g cho mỗi viên. Vo tròn nhân và dùng ngón cái ấn tạo lõm sâu ở giữa, cho trứng muối vào. Bóp đều cho nhân lấp kín trứng và vo nhân cho tròn lại là được. Với lượng nguyên liệu này mình làm được 4 viên nhân. Bây giờ mình sẽ làm nhân đậu xanh, mè đen, trứng muối nha. Cách xên nhân đậu xanh mình có chia sẻ trong clip làm bánh dẻo. Các bạn có thể bấm vào link bên dưới phần mô tả của video này để xem nha. Bột đã nghỉ được 45 phút rồi. Giờ mình sẽ bao nhân và đóng khuôn. Với khuôn 200g, vỏ bánh sẽ là 65g. Ở đây mình xin nhắc lại tỷ lệ trọng lượng 1 vỏ 2 nhân là vừa và đẹp nha. Xoa một ít bột áo lên mặt phẳng nè. Dùng tay vo tròn khối bột, đặt khối bột xuống và cán nhẹ từ trong ra ngoài theo hình tròn, bên ngoài mỏng hơn một chút. Đường kính gấp đôi đường kính của viên nhân. Dùng hai tay nhẹ nhàng lấy miếng bột lên, đặt lên lòng bàn tay, cho nhân vào giữa, lật lại cho miếng bột trùm lên viên nhân, bóp nhẹ cho bột phủ kín nhân và lật trở lại, túm vào vuốt cho bột kín nhân. Rồi vo tròn lại, áo chút xíu bột khô nữa là xong. Lưu ý, nhớ bao bánh thật kỹ để không khí không lọt vào trong, làm bánh sẽ bị phồng và mất nét trong quá trình nướng bánh, do khí bị giãn nở khi gặp nhiệt độ cao. Bây giờ mình đóng khuôn bánh thôi. Quét sơ một ít dầu áo khuôn để bánh không bị dính khuôn. Lật khuôn lên, cho bề mặt đẹp của khối bột xuống dưới. Dùng tay ép cho viên bột vàng ra, rồi đặt khuôn xuống. Một tay vịn, một tay dùng lực ép và giữ trong 10 giây cho bánh định hình, rồi nhấc khuôn lên. Dùng tay đẩy nhẹ lò xo để tách khuôn. Ồ, hoa văn rất đẹp và sắc nét này các bạn. Mình tiếp tục làm với phần bột còn lại này cho đến hết luôn nha. Với liều lượng và công thức bột, mình làm ra được 7 cái bánh với khuôn 200g. Các bạn có thể chia đôi công thức hoặc nhân đôi công thức lên nếu muốn làm ít hơn hoặc nhiều hơn nhé. Mình đã hoàn thành xong công đoạn đóng khuôn rồi. Bây giờ xếp bánh vào khay và đem đi nướng thôi. Mở lò ở nhiệt độ 190 độ C. Nhớ phải mở lò 10 phút trước khi nướng, cho lò đủ nhiệt mới cho bánh vào nha. Nên sử dụng lò nướng có dung tích 50 lít trở lên sẽ dễ nướng hơn. Mình sẽ nướng lần 1 nè. Trước khi cho vào lò mình xịt nước đều lên bánh. Việc này giúp bánh nhanh định hình hơn. Mình sẽ nướng ở nhiệt độ 190 độ C trong 12 phút. Trong khi chờ đợi, mình sẽ làm hỗn hợp để quét mặt bánh. Gồm một lòng đỏ trứng và một ít lòng trắng, 2 muỗng cà phê sữa tươi và 1 muỗng cà phê dầu mè, trộn đều. Khi đủ thời gian lấy bánh ra, mình xịt nước đều lên bánh và chờ khoảng 15 đến 20 phút cho bánh nguội hẳn. Dùng cọ lông mềm để quét mặt bánh và xung quanh thành bánh, quét đều một lớp mỏng. Lưu ý, quét bánh không dày quá, không để trứng đọng ở rãnh hoa văn. Tuyệt đối không quét mặt bánh khi bánh còn đang nóng. Điều này cũng sẽ làm mặt bánh bị rạn nứt nha các bạn. Mình đã quét xong rồi, bây giờ nướng bánh lần 2 cho mặt bánh lên màu nha. Lần 2 mình sẽ nướng ở nhiệt độ 165 độ C trong 12 phút. Cũng nhớ làm nóng lò trước 10 phút và bỏ bánh trở lại lò nướng. Khi đủ thời gian, lấy bánh ra. Sau đó xịt nước ngay, ướt đều mặt bánh. Ta tiếp tục đợi cho bánh nguội và quét mặt bánh lần 2. Sau khi hoàn thành quét mặt bánh, mình sẽ cho bánh vào lò và tiếp tục nướng lần thứ 3. Lần này sẽ nướng trong 5 phút với nhiệt độ là 165 độ C.
Lưu ý là thời gian nướng này chỉ dùng cho bánh 200g. Nếu bánh nhỏ hoặc lớn hơn, các bạn có thể tăng hoặc giảm thời gian cho phù hợp. Khi thấy bánh vàng đều là được nha. Xong rồi các bạn. Wow, bánh nướng lên màu vàng đẹp quá các bạn ơi. Bây giờ mình lấy bánh ra dĩ cho thoáng nè, tránh bị hầm mặt dưới của bánh và đợi cho bánh nguội hẳn nha. Các bạn nhìn nè, hoa văn vẫn giữ rất sắc nét. Màu vàng của mặt bánh làm hoa văn trông đẹp hơn nữa. Bánh vừa nướng ra có thể màu chưa đều, nhưng khi bảo quản sau 2 ngày, chúng ta sẽ thấy bánh lên màu vàng đậm và đều hơn nữa nha. Vỏ bánh cũng sẽ mềm hơn. Sau 2 ngày cũng là thời gian thích hợp để bắt đầu dùng bánh nha các bạn. Sau khi bánh nguội hẳn, chúng ta cho bánh vào hộp, bỏ thêm túi hút ẩm, đậy kín hộp, bảo quản ở nhiệt độ phòng. Bảo quản như thế này sẽ giữ bánh được 7 đến 10 ngày. Nếu được hút chân không, thời gian bảo quản sẽ lâu hơn. Bánh nướng đã được 2 ngày rồi nè. Bây giờ mình sẽ cắt bánh ra, mời mọi người thưởng thức thôi. Ồ, bánh này là nhân thập cẩm trứng muối. Vỏ bánh như vậy là vừa nè, không dày cũng không mỏng quá. Nhân và vỏ phân tán đều, lộ ra bên trong các hạt và mứt, nhìn hấp dẫn không nè. Điểm thêm là màu vàng của mứt tắc, mứt gừng đỏ nữa, trứng muối ở giữa nè. Mình thử ngay thôi, mời các bạn. Vỏ bánh mềm, thơm, nhân có độ ngọt vừa, pha xíu mặn mặn, thơm thơm. Độ giòn của hạt, béo của mỡ đường, trứng muối, cay nhẹ của mứt gừng, thoang thoảng mùi tắc và lá chanh, tất cả hòa quyện tạo nên hương vị rất đặc trưng của nhân thập cẩm quen thuộc. Nghe mùi là nhớ đến Trung thu ngay. Còn cái này là nhân đậu xanh, mè đen, trứng muối. Vỏ bánh có độ dày cũng rất vừa phải, vừa ôm lấy phần nhân bánh. Bên trong nhân mè đen bao lấy trứng muối, phủ bên ngoài là màu vàng xanh của đậu. Nhân rất thơm mè, vị ngọt vừa, mùi của đậu xanh, béo và mặn mặn của trứng muối nữa, ngon lắm. Chúc các bạn làm thành công và vui Trung thu thật đầm ấm cùng gia đình. Nếu thích video nhớ bấm like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem và đăng ký để ủng hộ kênh nha. Khi đăng ký nhớ bấm vào cái chuông để nhận được video mới sớm nhất. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương. Mình chào tạm biệt và hẹn gặp lại.